Chào bạn, có hội viên góp ý nói về Mạc Ngôn, nhà tiểu thuyết Trung Quốc đoạt giải Nobel. Bản thân hội viên đó cũng là một tác giả Việt Nam có đăng mình hai cuốn sách đã chính thức xuất bản. Mình rất cảm ơn. Từ đó mình cũng quan sát được một tâm trạng rằng rẽ của trí thức Việt Nam. Vì bất đắc dĩ mà phải kiếm tiền ở nước ngoài, nhưng vẫn giữ tình cảm rất sâu với quê hương. Mình tin rằng anh ta cùng hưởng với tiểu thuyết của Mạc Ngôn vì cũng nhìn thấy một tâm trạng rằng rẽ. Mình xin chia sẻ ý kiến cá nhân. Với độc giả Việt Nam, Mạc Ngôn dù sao cũng là một tác giả nước ngoài, phải thông qua một lớp phiên dịch để trải nghiệm. Còn với mình là người bản ngữ tiếng Trung thì sẽ xem xét ông trong bối cảnh văn minh Trung Hoa mà mình không thấy tự động được thể hiện trong tác phẩm của ông có vượt qua hạn chế của cách nghĩ truyền thống Trung Hoa, thậm chí có kèm giấy tinh thần thấp hơn so với Cao Hành Kiến, một nhà văn viết tiếng Trung cũng là người đoạt giải Nobel gốc Trung Quốc nhưng lưu vong tại Pháp. Nói vậy, mình cũng không hoàn toàn mãn nguyện với tinh thần trong tác phẩm của Cao Hành Kiến. Mình xin nói rõ, với tư cách là độc giả, mình rất ngưỡng mộ bút lực và kỹ năng ngôn ngữ của cả hai người. Đọc tiểu thuyết của họ thực sự là một trải nghiệm thưởng thức rất tốt. Nhưng với tư cách là người quan sát lịch sử Trung Quốc, mình thấy tư tưởng trong tác phẩm của Mạc Ngôn dù mang cảm giác chính nghĩa khi phơi bày tai nạn dân tộc nhưng không khác nhiều với một tiểu nông chỉ biết than thở đau khổ, không dám chất vấn chủ định. Còn Cao Hành Kiến dù có lý tần thanh cao trong việc miêu tả tâm lý cá nhân nhưng lại giống một sĩ phụ chỉ biết ẩn cớ rút lui khỏi vấn đề thực tế. Cả hai đều thiếu một tư tưởng đủ tỉnh táo để nhìn thẳng vào内sâu của nhân tính, dù là thiện hay ác, và kết cấu của thời đại dù là kiến tạo hay phá hoại. Tuy nhiên, nói vậy có thể hơi khắc khe, hay ông là nhà văn không phải sử gia, cho nên nhận thức về kết cấu thời đại có hạn cũng là bình thường. Công việc miêu tả内sâu của dân tính vốn là nhiệm vụ của tiểu thuyết, nhưng Mạc Ngôn đang sống trong Trung Quốc bị giới hạn về kiểm duyệt. Cùng Cao Hành Kiến đã nhờ quốc tịch Pháp cũng thiếu lý do để tiếp tục quan tâm sâu đến xã hội Trung Quốc. Có thể hai ông có nhận thức nhưng thiếu cơ hội phát biểu đầy đủ. Ở đây cũng có thể liên hệ với câu hỏi của một hội viên khác về đạo diễn Đặng Nhật Minh. Câu hỏi này là phản ứng với một video mình làm trước đây rằng phần lớn phim hay là vì thể hiện được một không khí nhất quán và điều đó thường xuất phát từ cảm giác cô độc thời hiện đại của người sáng tạo. Mình cũng nói rằng mâu thuẫn giữa lý tưởng cách mạng và thực tế sau chiến tranh có thể là một tài nguyên phong phú cho người sáng tạo Việt Nam. Biểu hiện cảm giác cô độc trong phim từ đó thu hút khán giả đắm chìm trong đó. Với mình, đạo diễn Đặng Nhật Minh cũng tương tự như Mạc Ngôn, phim rất tốt trong việc thể hiện đau khổ của thời đại, nhưng mình vẫn chưa hoàn toàn mãn nguyện vì không thấy sự quan sát về nguyên nhân tạo ra những đau khổ đó. Nói đơn giản là có thể làm khán giả xúc động nhưng chưa khiến người ta suy nghĩ sâu. Ở đây mình cũng xin nói thêm một điều, mình thường kết hợp kết cấu lịch sử và mình tóm lại khi phân tích dùng thơ. Có lẽ một số khán giả sẽ cảm thấy tư tưởng của mình mang tính suy lý hoặc duy tâm idealism, rằng xã hội sẽ tiến hóa theo quy luật nhất định. Cái em mình tự đánh giá là một người quan đạo, tức là quan sát và tóm lại những mẫu hình patterns của công tầng mà công nghệ đã đi qua trong lịch sử, từ đó phân tích và dự đoán công nghệ sẽ hành động ra sao trong những mẫu hình của công tầng đó. Tuy nhiên không loại trừ khả năng xuất hiện những công tầng mới. Suy cho cùng, công tầng là do công nghệ bước ra. Mình là người quan đạo, không phải người hành đạo. Với người hành đạo, họ có thể với hậu khí dấn thân thực hiện một công tầng trong lý tưởng tuy chưa hình thành, hoặc giống cập như một binh sĩ du kích tiên phong đi thử nhiều công tầng khác nhau. Trong 100 năm qua tại Đông Á, không thiếu người hành đạo và chúng ta đang ở trong cung tầng mà họ tạo ra. Tác phẩm của Mạc Ngôn và Cao Hành Kiến có miêu tả nhiều khúc chết của cung tầng đó, nhưng mình thấy họ không đủ tỉnh táo để nhìn đến từng cùng của cung tầng. Quan đạo không nhìn thấu. Tiếp theo mình sẽ giải thích chi tiết hơn, cũng sẽ liên hệ với Văn Hộ Nga.